Cô gái thế mạng. Ngày xưa, đã xa xưa lắm. Khi ấy trái đất còn ở thuở sơ khai. Con người dựa vào hoạt động săn bắn và hái lượm để tồn tại, thì việc chiếm hữu lãnh thổ là điều thiết yếu để đánh dấu quyền lực của những nhóm người riêng lẻ. Thời kỳ hỗn loạn nhất trong lịch sử bắt đầu từ đó, đánh dấu sự ra đời của 13 bộ tộc với những cuộc chiến tranh liên miên hàng năm, đến nỗi không ai còn nhớ nguyên nhân chiến tranh là gì nữa. Trước tình hình đó, 13 vị tộc trưởng đã tổ chức một cuộc họp nhằm đưa ra phương pháp giảng hòa. Nếu như chúng ta quyết định dừng cuộc chiến này lại, thì bộ tộc của chúng tôi sẽ phải được chia phần lãnh thổ rộng nhất, bởi chúng tôi đông nhất. Không thể như thế được. Việc phân chia như thế nào phải thuộc về bộ tộc của ta, vì chúng ta là bộ tộc mạnh nhất, luôn giành được nhiều thú rừng nhất trong mỗi cuộc đi săn. Này, sao các người dám qua mặt bộ tộc của ta chứ? Bộ tộc ta có nhiều đàn ông nhất, mọi quyết định cuối cùng phải thuộc về bộ tộc của ta. Các ngươi đều là những kẻ ngoan cố. Nếu đã như vậy, bộ tộc của ta không cần làm hòa với các ngươi nữa. Buổi họp thất bại vì sự bất đồng. Một cuộc chiến lớn nhất chưa từng có giữa 13 bộ tộc nổ ra. Như một lời nguyền, trong cuộc chiến không có người đàn ông nào sống sót. Những người mẹ, người vợ, những đứa con nhỏ sống trong cảnh lầm than. Xin Thượng Đế hãy cứu giúp cho chúng con. Nếu tình hình chiến tranh kéo dài như thế này, tất cả những người đàn ông sẽ chết hết. Những người phụ nữ già cả, yếu đuối như chúng con sẽ phải làm sao bây giờ? Xin người hãy cứu chúng con thoát khỏi những chết chóc đau thương này, để chúng con không phải sống trong cảnh loạn lạc, con mất cha, vợ mất chồng. Xin người hãy thương đến chúng con. Xem kìa, Thượng Đế đã nghe thấy lời khẩn cầu của chúng ta. Thượng Đế đã hiển linh rồi. Là thần ánh sáng kìa. Các ngươi yên tâm, có thần ánh sáng ta ở đây rồi, chiến tranh sẽ chấm dứt ngay thôi. Đa tạ nữ thần, chúng con xin đa tạ nữ thần. Hỡi những kẻ hiếu chiến, đã đến lúc các ngươi phải dừng lại rồi. Từ nay, bằng tất cả quyền lực của mình, ta lệnh cho các ngươi phải dừng lại tất cả những cuộc chiến, dù là nhỏ hay lớn. Ta tuyên bố thống nhất 13 bộ tộc thành một bộ tộc duy nhất, và chính ta sẽ là người tối cao cai quản tất cả. Các ngươi từ nay phải sống thuận hòa và vui vẻ với nhau. Bất cứ kẻ nào trái lệnh ta đều sẽ bị trừng phạt thích đáng. Các ngươi đã nghe rõ cả chưa? Chúng con đã nghe rõ, thưa nữ thần. Vậy là cuối cùng chiến tranh cũng đã kết thúc rồi. Cái ngày tốt đẹp mà chúng ta thầm ao ước bấy lâu nay cuối cùng cũng đã đến. Kể từ khi thần ánh sáng thống nhất các bộ tộc, cuộc sống của mọi người luôn ngập tràn trong niềm hân hoan. Không còn đói khổ, chết chóc xuất hiện. Thay vào đó là tiếng cười, tiếng nói, mùa màng bội thu. Lễ hội diễn ra liên tiếp hàng năm trong tiếng cười và những điệu múa. Ai nấy đều thầm cảm ơn nữ thần. Và rồi một ngày nọ, nữ thần khiến họ cảm thấy ngỡ ngàng. 6 năm sau. Vậy là ta đã ở dưới trần gian cũng đã được 6 năm. Đã đến lúc ta phải trở về rồi. Trước khi về, ta sẽ chọn ra một cô gái làm tiên tri, thay thế vị trí của ta ở cõi này để ổn định trật tự của trái đất, tránh cảnh chiến tranh chết chóc và lầm than. Các ngươi phải coi người đó như chính là ta đang hiện diện trên thế gian này. Vâng, tuân lệnh, thưa nữ thần. Thưa nữ thần, vậy một cô gái như thế nào sẽ được chọn làm tiên tri hả? Đó phải là một cô gái tròn 16 tuổi hoàn toàn trinh nguyên. Đó phải là một trong những cô gái xinh đẹp nhất của các bộ tộc trên trái đất. 16 tuổi trinh nguyên. Và phải là cô gái xinh đẹp nhất. Ai có thể có niềm vinh hạnh trở thành nhà tiên tri đây? Nào, ngay bây giờ, tất cả các cô gái tròn 16 tuổi trinh nguyên hãy bước đến phía trước.
Và ngay khi quyền trượng nằm trong tay cô gái, như một phép màu, tất cả xung quanh cô bỗng thay đổi. Cơ thể cô bắt đầu biến đổi. Cô vốn đã xinh đẹp thì giờ còn lộng lẫy như một nàng tiên, khiến cô như một thiên thần giáng thế. Màu trắng tinh khiết và vẹn nguyên ấy chính là tượng trưng cho sự thuần khiết mà một vị tiên tri phải có. Chúng con xin cúi chào nhà tiên tri. Đây là nhà tiên tri đầu tiên do chính ta chọn. Từ nay, cô gái này sẽ được tôn sùng như một vị thánh. Nhưng cái giá mà cô phải trả là sẽ phải ở trong điện thờ cầu an cho mọi người, cũng như sẽ không bao giờ được lập gia đình. Nếu như trái lệnh ta, nhà tiên tri sẽ phải chịu lời nguyền ly tan, đôi lứa chia lìa, đau đớn khôn xiết. Cứ 6 năm, các ngươi hãy chọn ra một nhà tiên tri khác, và tất cả những điều ta đã nói sẽ luôn là bất biến. Chúng con xin ghi nhớ, thưa nữ thần tối cao. Kể từ khi ấy, tục lệ cớ 6 mùa mưa nắng lập một nhà tiên tri bắt đầu. Người lên làm tiên tri được nắm mọi quyền lực. Mọi người đều phải tôn sùng như một vị thánh. Không những vậy, khi trở thành tiên tri, những cô gái vốn đã xinh đẹp lại được phép thuật biến hóa cho trở nên xinh đẹp và thuần khiết hơn gấp bội phần. Thời gian thấm thoát đi qua, ngày lựa chọn nhà tiên tri thứ 127 đã đến. Việc tuyển chọn nhà tiên tri năm nay có 3 cô gái xinh đẹp nhất đến từ 3 bộ tộc được lựa chọn. Lia từ bộ tộc Gaia, Julie từ bộ tộc mũ đỏ và Susan từ bộ tộc tóc dài. Nhưng chúng ta chưa biết ai mới là người mà nữ thần ưng ý nhất. Vậy vẫn như mọi năm, đến ngày đó, quyền trượng bay vào tay ai thì ta xem đó là sự đồng ý của nữ thần. Người được chọn sẽ là niềm vinh dự cho cả gia đình và dòng tộc. Ta chúc cho một trong 3 người sẽ có được sự may mắn đó. Bây giờ thì các người có thể trở về và đón đợi được rồi. Thưa tộc trưởng, con có thể xin rút khỏi vị trí này được không ạ? Hả? Sao cô ấy lại xin rút nhỉ? Đó là niềm ao ước của bao người cơ mà. Lia, con đang nói những điều điên dại gì vậy? Con là người bộ tộc ta, và con nhất định phải giành được vị trí này. Nhưng con... Không nhưng gì hết, Lia. Đó là niềm tự hào không chỉ của gia đình con, mà còn của cả bộ tộc này. Thưa tộc trưởng, nhưng con chỉ muốn là một cô gái bình thường như bao cô gái khác. Lia, con đã trở nên không thể chấp nhận được rồi. Con dám coi thường sự tôn vinh mà bộ tộc đã dành cho con sao? Con có biết bao cô gái khao khát được ở vị trí của con không? Nhưng thưa tộc trưởng, nếu có cô gái khác mong muốn, xin người dành vị trí cao quý đó cho cô ấy được không ạ? Lia, ngươi thật khốn lắm. Ngươi biết rằng nữ thần ánh sáng đã yêu cầu đó phải là cô gái đồng trinh 16 tuổi trăng tròn, và phải là cô gái xinh đẹp nhất của bộ tộc chúng ta. Có phải người muốn chống lại bộ tộc và nhạo báng ta không? Dạ không có, con làm sao dám làm điều đó ạ? Lia, hãy nghe đây. Nếu con không có được vị trí này, cả gia đình của con sẽ không sống được yên ổn với bộ tộc chúng ta đâu. Con hãy nhớ rõ. Thế nào vị trí tiên tri này cũng sẽ thuộc về Lia nhà chúng ta. Chẳng có ai sánh nổi với vẻ đẹp của nó hết. Tất nhiên rồi, con bé sẽ khiến gia đình và dòng tộc của chúng ta nở mày nở mặt. Thật đáng tự hào mà. Thưa cha mẹ, con có thể không lên làm tiên tri được không? Con thực sự không muốn vào vị trí đó. Hơn nữa, con đã có người yêu và chúng con sẽ lập gia đình cơ mà. Hả? Con dám lặp lại những điều này với ta sao? Con không nhớ những gì tộc trưởng đã nói ư? Tốt nhất là con đừng làm ta phải nổi nóng thêm một lần nào nữa. Việc con có người yêu sẽ chẳng có vấn đề gì cả. Bởi vì từ hôm nay con sẽ không được phép có người yêu nữa. Hả? Cha nói sao? Con sẽ phải có được vị trí này. Chỉ khi như vậy bộ tộc chúng ta mới là mạnh nhất. Từ nay con phải từ bỏ tình yêu của mình đi. Thời điểm con đứng lên chạm vào quyền trượng, con sẽ không có người yêu gì nữa. Ta không cho phép con vướng vào tình ái ngay từ giây phút này đâu. Xin cha mẹ đừng bắt chúng con phải xa nhau. Từ lâu
chúng con đã yêu thương nhau chân thành rồi. Nếu phải xa nhau, làm sao chúng con có thể sống được đây? Nếu như trở thành tiên tri, suốt cuộc đời của con sẽ phải sống trong điện thần. Con thật sự không muốn quyền lực. Con chỉ cần được sống bên người mà con yêu thương. Xin cha mẹ đừng bắt con phải xa chàng mà. Con tưởng rằng ai muốn vào vị trí này cũng sẽ được hay sao? Không có một bộ tộc nào có cô gái xinh đẹp được như con. Con bắt buộc phải giành được vị trí này. Vì danh dự của bộ tộc ta, đây là mệnh lệnh. Không thể nào. Chúng con không có tội tình gì. Sao bây giờ lại bắt chúng con phải xa nhau chứ? Chúng con sẽ không rời xa nửa bước đâu. Người đâu? Sao các ngươi còn đứng đó chứ? Mau tách họ ra đi. Đuổi Ezic ra khỏi làng, nhốt Lia vào phòng cấm, không bao giờ cho phép họ gặp nhau nữa. Vâng, thưa tộc trưởng. Không, buông ta ra. Buông ta ra. Để chuẩn bị cho cuộc tranh giành ngôi vị tiên tri, Ezic đã bị đuổi ra khỏi làng ngay trong đêm hôm đó. Lia bị bắt nhốt lại và canh phòng cẩn mật, chuẩn bị cho ngày cô và các cô gái bộ tộc khác cùng nhau tranh ngôi vị nhà tiên tri của trái đất. Cuối cùng thì ngày tranh đoạt vị trí tiên tri đã đến. Các cô gái của những bộ tộc khác chen lấn xô đẩy nhau đến đoạt cây quyền trượng. Thế nhưng khi họ định chạm vào thì cây quyền trượng ấy lại bay vút lên cao. Dường như nữ thần ánh sáng vẫn chưa hài lòng. Duy chỉ có Lia là vẫn đứng lặng yên. Nàng chẳng màng gì đến vị trí ấy. Trong lòng nàng chỉ đau đáu nghĩ về chàng Ezic của mình. Cây quyền trượng này sẽ bay về phía cô gái thuần khiết trong sáng, xinh đẹp và có tâm hồn cao thượng nhất để trao quyền năng và được tôn sùng mãi mãi. Nữ thần ánh sáng, xin người hãy từ chối con. Nguyện cầu nữ thần ánh sáng đừng chọn người mà con yêu thương. Trời ơi, Ezic ơi, chúng ta phải xa nhau mãi mãi thật rồi. Ezic, chàng đang ở nơi đâu? Chàng có thấu nỗi đau đớn này của em không? Nhà tiên tri đây rồi. Cô ấy chính là người mà nữ thần đã chọn. Cô ấy xinh đẹp và hiền hậu quá mà. Trời đất ơi, Lia đã được chọn rồi chị mình. Thật không thể tin được. Ôi con gái của chúng ta. Cảm ơn thần ánh sáng. Xin đội ơn người. Bộ tộc của chúng ta, bộ tộc Gaia, giờ sẽ trở thành bộ tộc hùng mạnh nhất của trái đất này. Chúng con xin cúi lại nhà tiên tri. Xin cúi lại người. Nhà tiên tri Lia tối thượng. Cầu xin nhà tiên tri Lia, người hãy che chở cho chúng con. Kể từ khi lên làm tiên tri, Lia phải sống trong điện thờ. Nàng không lúc nào nguôi nhớ thương về người yêu của mình. Ngày qua ngày, Lia sống trong nỗi nhớ thương khắc khoải. Ezic ơi, giờ chàng đang ở nơi nào? Chàng bỏ em ở lại nơi này sao? Ezic ơi, vậy là em phải sống trong điện thờ này cả đời hay sao? Em phải làm thế nào đây? 6 năm sau. Thời gian thấm thoát đã trôi qua 6 năm kể từ khi Lia lên làm tiên tri. Các bộ tộc sống trong hòa bình, nhưng nàng lúc nào cũng buồn rầu. Và chẳng ai quan tâm đến điều đó. Cho đến một ngày. Lia ơi! Ezic, chàng ở đây sao? Làm thế nào mà chàng lại vào được đây? Ta nhớ nàng nhiều lắm Lia. Thiếp cũng vậy. Chàng đã ở đâu suốt thời gian qua vậy? Rất nhiều lần ta đột nhập vào đền thờ để gặp nàng, nhưng không được. Họ canh gác rất nghiêm ngặt. Ta đành vào rừng để chờ đợi nàng đến giờ. Chúng ta hãy cùng nhau chạy trốn khỏi nơi này đi. Nàng có muốn đi cùng ta hay không? Hãy đưa em đi đi. Em chẳng sợ điều gì hết. Kể cả lời nguyền ly tan gì đó, miễn là em được sống với tình yêu của mình. Bao năm qua em hy sinh tuổi trẻ của mình cho bộ tộc như vậy là quá đủ rồi. Vậy thì khi trời tối, chúng ta cùng nhau rời khỏi nơi đây. Khi trời vừa tối,
Eric và Lia cùng nhau trốn ra khỏi điện thờ. Họ băng qua những khu rừng rậm, chạy không ngừng nghỉ và gặp phải vô vàn nguy hiểm. Nàng có sao không Lia? Trời ơi, chân nàng bị thương rồi, để ta cõng nàng. Con đường rừng ban đêm mờ mịt khó đi. Eric lại phải cõng Lia đang bị thương, nên cuộc chạy trốn của họ mỗi lúc càng khó khăn. Nhưng vì lo sợ bị bắt trở lại, chàng trai vẫn dùng hết sức mình cõng nàng Lia băng qua rừng rậm. Nàng uống một chút nước đi, nàng bị thương nặng quá. Có lẽ chúng ta phải nghỉ ngơi rồi mới có thể đi tiếp được. Không đâu, chúng ta phải đi ngay, càng nhanh càng tốt. Họ có thể đuổi theo chúng ta bất cứ lúc nào đó. Eric, em không thể đi tiếp được nữa rồi. Anh chạy đi, họ sẽ giết anh mất. Nếu như bị bắt, chắc chắn anh sẽ bị xử tử đó. Vì đây là trọng tội mà. Mau chạy đi anh. Không, anh sẽ không bỏ em lại đâu. Anh đã mất em một lần rồi, bằng mọi giá. Anh không thể để mất em thêm một lần nào nữa. Nào, để anh cõng em. Đừng khờ dại như vậy mà Eric. Em là nhà tiên tri, họ sẽ không thể làm gì được em. Còn anh, nếu anh rơi vào tay của họ, anh sẽ chết mất. Eric, cẩn thận. Không, Lia. Lia, em đã thay anh nhận mũi tên định mệnh này trong đau đớn. Máu đã tuôn ra, nhưng lại không phải là máu của anh. Thời gian với chúng ta lúc này như ngừng lại, không còn gì là quan trọng nữa cả. Điều quan trọng nhất chính là em đang nằm trên tay của anh đây. Nhưng có lẽ nào anh sẽ phải xa em mãi mãi hay sao chứ? Eric, anh chạy đi, nếu không sẽ muộn mất. Không, anh sẽ không đi đâu hết. Nếu chết, anh sẽ chết bên em. Vậy là đã hơn 6 năm qua ta mới gặp lại được chàng. 6 năm ta đã phải sống một cuộc sống khủng khiếp trong sự tôn sùng và nỗi cô đơn. Và cuộc gặp gỡ đầu tiên sau 6 năm đằng đẵng ấy lại cũng là cuộc gặp gỡ cuối cùng. Ta sẽ chết, và đây sẽ là khoảnh khắc cuối cùng ta gặp được nhau. Kìa, Lia ơi, em sao vậy? Hãy nói gì đi. Em không thể ra đi như vậy được. Hãy nói gì đi, đừng khiến anh sợ mà. Lia ơi. Eric, em phải đi đây. Em không còn đủ sức để nói lời chia tay với anh được nữa. Nhưng mà Eric, em không muốn khoảnh khắc cuối cùng này em sẽ ra đi trong sự mệt mỏi và yếu ớt, tuyệt vọng. Kìa, Lia, em vẫn đang mở mắt. Em vẫn đang còn sống. Em vẫn đang nhìn anh phải không? Em vẫn nghe thấy tiếng anh nói đúng không? Lia. Eric, bao năm trở thành một tiên tri, em sẽ dùng tất cả quyền năng có được để hiến dâng một điều cuối cùng cho chàng, cho tình yêu của chúng ta. Dẫu có phải xa nhau, em cũng sẽ chọn cho mình một sự ra đi thật đẹp trong mắt chàng, vĩnh biệt cho tình yêu của em. Lia, em đã dậy được rồi sao? Không, Lia ơi. Một cảnh tượng đẹp kỳ lạ, nhưng hình bóng Lia dần phai nhạt rồi biến mất trước mắt Eric. Từ các bụi cây, bỗng dưng hàng triệu bông hoa đua nở. Chúng có hình cầu được tạo thành bởi các nhánh hoa nhỏ khác. Màu trắng của hoa ngập tràn trên cánh đồng. Lia ơi. Xung quanh Eric giờ đây chỉ có loài hoa kỳ lạ kia, và cũng chính là người con gái đã chết vì anh. Tự dằn vặt và trách bản thân, Eric không rời đi nửa bước. Anh ở lại nơi đây bảo vệ cô, loài hoa màu trắng tinh khiết như tình yêu cô dành cho anh. Lia, người con gái duy nhất mà ta thương. Chúng ta không thể thoát khỏi lời nguyền, nhưng nàng hãy tin ta sẽ không bao giờ rời xa nàng nửa bước. Lia, ta đến với nàng đi. Vì quá đau buồn, Eric cũng đã chết bên cạnh người mà mình yêu thương.
máu và thịt của chàng hòa vào đất, nơi những bông hoa mọc lên, tạo nên những màu sắc khác cho những bông hoa màu trắng. Những bông hoa ấy tượng trưng cho tình yêu của họ. Màu trắng trinh nguyên, màu đỏ mãnh liệt, màu tím thủy chung. Từ đó, người ta đặt tên cho loài hoa này là cẩm tú cầu. Truyền thuyết này được lưu truyền qua những người yêu nhau cho đến ngày nay. Ban đầu, câu chuyện được truyền miệng rộng rãi, rồi sau đó không còn được nhắc đến nữa vì nhiều lý do, mà nguyên nhân chính nhiều người tin rằng câu chuyện mang một lời nguyền ly tan. Hãy like, comment, subscribe kênh để xem thêm những video mới nhất nhé!